Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với video clip tiếp theo của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ thực hiện một cái video cùng với chuối chiên các bạn. Đây là mình có mua một ít chuối chiên ở đây, không nhiều cho lắm. Thì các video trước mình có review cái món chuối nướng cho các bạn xem rồi. Thì lần này sẽ là chuối chiên các bạn. Một cái món ai cũng đã từng ăn rồi. Ngày hôm nay mình sẽ ăn cùng với sữa ấm thọ các bạn, chứ mình không ăn bình thường. Đó, mình sẽ ăn sữa ấm thọ để xem vị nó như thế nào các bạn. Các bạn cùng xem với mình nha. Ok, bây giờ mình sẽ bỏ cái chuối chiên này vô cái đĩa này. Ôi rớt. Đây. Các bạn nhìn thấy cái miếng chuối chiên này. Đó. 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 Rồi tí nữa mà rưới sữa âm thọ lên là phải gọi là ngon hết sảy luôn. Đây, mình sẽ lấy cái giấy này thấm luôn đi. Mình sẽ lấy mấy cái giấy này thấm trên cái này. Đây. Đó. Ý chỉ cần là việc rưới sữa lên mà ăn luôn thôi. Ok. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ ngồi đây và thưởng thức thôi. Đó, mình sẽ thưởng thức. Đây, giờ mình sẽ lấy một miếng lên để mình rưới lên cho các bạn xem nha. Đây, các bạn nhìn nè. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Ôi rớt, mình sẽ hứng vô cái đĩa, rớt rất nhiều quá. Đây, các bạn nhìn nha. Nếu các bạn nào thấy thèm hãy dừng stop cái video này nha, có chức năng stop đó. Thì các bạn hãy đi mua chuối nướng và sữa ấm thọ về và làm mà ăn thử tại nhà nha. Các bạn nhìn nè. Đó, sữa ấm thọ nha. Đó, mình sẽ rưới vô đây nè. Đó các bạn, giờ các bạn chỉ cần việc ăn thôi. Đây mình sẽ hứng lên. Các bạn nhìn nha, nó rõ này. Rất là ngon các bạn. Ngon quá. Ok. Các bạn nào đang coi cái video này mà thèm rõ dã chưa? Mình có học sinh học lớp 10 các bạn. Tại vì mình đang học lớp 10. Mình có học sinh học lớp 10 thì trong các cái tuyến nước bọt của con người mình á, khi mà ăn chúng mấy cái mà có tinh bột như thế này nè, nó sẽ tạo mấy cái chất tinh bột này thành đường. Đó, thành đường thì nếu mà mình ăn cơm không á, các bạn nhai nhiều thì các bạn sẽ thấy rất là ngọt đúng không? Đó, mà bây giờ mình ăn cái này, cái bản chất của cái bánh này nó đã ngọt rồi, mà rưới sữa vô là thực sự phải gọi là các bạn đậm đặc luôn các bạn, ăn rất là ngon luôn. Bánh chuối chiên nha. Mình sẽ rưới thêm cái nữa. Các bạn thấy chưa? Mình rưới rất là nhiều luôn, rớt hết rồi các bạn. Đây, nè, nó đang chạy xuống nè. Đó, các bạn thấy à? Nó đang chạy vô mấy cái bánh chuối của mình. Rất là ngon luôn. Đó, cái bánh chuối đã ngọt rồi mà mình chấm với sữa, mình mà đã rưới cái sữa đặc này lên, rất là ngon luôn. Đó, giờ mình quét lên rồi à. Thực sự rất là ngon luôn. Làm miếng nữa nha. Đây người luôn các bạn. Ăn cái tiếp theo này các bạn. Thực sự cái bánh chuối nữa, chuối chiên này, rồi mình cứ lộn hai cái đó hoài. Đó, các bạn chỉ cần bỏ ra tầm này là chỉ 10 đến 15 ngàn thôi các bạn. Không biết chỗ các bạn bán bao nhiêu, chỗ mình chỉ bán 10 ngàn thôi. Mà được từng này rất là nhiều luôn. Mà các bạn mua thêm một hộp sữa đặc này nữa. Sữa đặc này thì chắc hơi đắt.
là 20 đến 30 ngàn thôi. Tại cái hộp này hộp giấy, cái hộp này chứ không phải cái hộp sắt nha các bạn. Đó, các bạn rưới lên nè. Đó, rưới vừa thôi các bạn. Mấy con gà chỗ mình nó đang thèm rõ rãi rồi, nó đang bức xúc các bạn. Thực sự là thèm thiệt các bạn, rất là ngon luôn á, rất là ngon luôn. Đây, rất là ngon luôn. Đó, mình cho các bạn xem nè. Các bạn phải thử tại nhà, thực sự rất là béo luôn, mình thấy rất là béo. Rồi mình cắm thêm miếng nữa. Đó, chết đầy như thế này các bạn phải chết nhiều sữa lên. Mình sẽ ăn thêm cái cuối cùng các bạn. Rồi, cái cuối cùng mình sẽ đổ thật nhiều sữa luôn, tại vì đây là cái cuối cùng rồi. Đó, rất rất là ngon luôn. Cái miếng cuối cùng, cái chuối nó to quá bạn. Thực sự rất là ngon luôn. Cái món này thực sự là khá là điên rồ, tại vì cái bánh chuối nó đã ngọt rồi mà mình rưới thêm cái sữa đặc nữa, nó ngọt liệm luôn các bạn, ăn nó cứ béo béo. Đó, bạn nào đã từng ăn bánh chuối chiên là các bạn biết đúng không, cái bánh chuối rất là ngọt luôn. Tại cái bột người ta đã cho gia vị sẵn rồi, người ta chỉ cần chiên chuối lên, không, người ta chỉ cần thái chuối vô, người ta lăn cái bột người ta chiên. Đó, thì có lẽ mình sẽ, các video sắp tới mình sẽ làm thật là nhiều video thú vị và ăn, hầu hết chủ yếu là ăn các bạn. Đó, các video của mình chủ yếu là ăn thôi, còn nghịch ngợm này nọ thì mình sẽ tích cực ra các video đó. Thì ok, cảm ơn các bạn đã coi hết cái video clip này của mình. Nếu thấy hay hãy nhớ để lại cho mình một like nha, và một subscribe. Và nếu các bạn nào thèm thì hãy nhớ comment ở phía dưới để mình có thể đọc